Dịch vụ tổng hợp tiếng nói cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Trẻ em là những thiên thần mang nụ cười đến với thế giới, nhưng đâu đó, có những sinh linh còn chưa kịp cất tiếng khóc chào đời đã phải rời xa hơi thở của người mẹ. Cảm ơn bạn đã tin tưởng sử dụng dịch vụ của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Một ngôi nhà chung cho những hài nhi xấu số tại thôn Bến Cốc, Thanh Xuân, Sóc Sơn, Hà Nội ra đời như dấu lặng buồn giữa cuộc đời. Chung cư trong lòng đất cho hài nhi xấu số ông Nguyễn Văn Thảo, sinh năm 1950. Người trông coi nghĩa trang Đồi Cốc, ngôi nhà chung cho những sinh linh xấu số chưa kịp chào đời cũng là nhóm trưởng đầu tiên tham gia công việc này cho biết. Tất cả chúng tôi đều xác định đây là việc vô vị lợi, là việc thiện, không màng kinh tế và cũng chỉ mong mình thất nghiệp. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói được phát triển bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Nhấp ngụm nước chè, ông Thảo kể. Từ giữa năm 2007, chúng tôi quyết định thành lập đội bảo vệ sự sống, đi tìm nhặt các thai nhi ở khắp các bệnh viện về chôn cất. Cảm ơn bạn đã tin tưởng sử dụng dịch vụ tổng hợp tiếng nói của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Khởi đầu có 3 chị em, gồm 2 vợ chồng tôi và chị Nhiệm, chị họ của tôi. Hiện tại, nhóm chúng tôi có 5 người. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói được phát triển bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Khi số lượng hài nhi nhặt về mỗi ngày một tăng, trong khi đất nghĩa trang lại chật, ông Thảo đã cắt một phần đất ruộng của gia đình, xây tường gạch quay lại để có thêm chỗ chôn cất. Giọng đọc thuộc bản quyền Trung tâm Không gian mạng Viettel. Cảm ơn bạn đã sử dụng giọng đọc nhân tạo của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Ông cho hay, trung bình có khoảng 200 hài nhi tuần, mỗi tháng có khoảng trên dưới 1,0 hài nhi được nhóm mang về, chôn cất chu đáo. Chỉ tay về phía mấy chồng tiểu sành được xếp ngay ngắn cao ngang bức tường ở góc sân, ông giải thích. Có một giai đoạn, lượng hài nhi bị phá bỏ ngày một tăng, những huyệt mộ sau được đào sâu hơn huyệt mộ trước, tiểu nhỏ cũng dần được thay thế bằng tiểu lớn để có thêm diện tích, nhưng chôn mãi cũng hết chỗ. Giọng đọc cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Người dân địa phương cùng những nhà hảo tâm quyên góp mua được một mảnh đất liền kề khu nghĩa trang Đồi Cốc để có thêm nơi chôn cất. Ông Thảo bên những ngôi nhà chung của các hài nhi. Bước về phía nấm mồ vô danh, ông Thảo cho hay tất cả những ngôi mộ đều được chôn tập thể. Giọng đọc được nghiên cứu và phát triển bởi các kỹ sư Trung tâm Không gian mạng Viettel. Hầu hết là các ô mộ xếp được 3-4 lượt tiểu sành, chứa khoảng 200 hài nhi, có mộ chứa đến trên dưới 10. Cảm ơn bạn đã tin tưởng sử dụng dịch vụ tổng hợp tiếng nói của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Đặc biệt, 2 ngôi mộ lớn dưới chân bức tường chính được tôn lên cao hơn so với mặt đất khoảng 70 cm chứa đến 30. Cảm ơn bạn đã tin tưởng sử dụng dịch vụ của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói được phát triển bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Không sinh linh. Hàng tháng, vào ngày rằm, mùng 1, người dân lại đến thắp hương, cầu mong cho các sinh linh bé bỏng được siêu thoát. Bên cạnh bàn thờ chính có đặt một hòm công đức để khách thập phương có thể phát tâm ủng hộ. Cảm ơn bạn đã tin tưởng sử dụng dịch vụ tổng hợp tiếng nói của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Tất cả số tiền được dành để mua tiểu sành tiếp tục chôn cất những hài nhi xấu số. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Ông cho biết, ngày nào chúng tôi cũng có người đến các cơ sở y tế để đưa các bé về. Cảm ơn bạn đã tin tưởng sử dụng dịch vụ của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Ấy là sau khi có một thời gian xác nhận chúng tôi thực sự làm điều thiện, họ mới đồng ý để chúng tôi mang các em về. Cảm ơn bạn đã sử dụng giọng đọc nhân tạo của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Trước đó, khi họ còn chưa biết đến chúng tôi, họ thậm chí nghi ngờ mang thai nhi về vì mục đích vị lợi nào đó nên không cho. Bản quyền thuộc về Trung tâm Không gian mạng Viettel. Tiếng nói từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Theo ông Thảo, nhờ có tủ bảo quản, nên mỗi tuần, nhóm tổ chức chôn cất các hài nhi một lần, và coi đó là việc làm phúc cho mai sau.
Thỉnh thoảng lại có một nhóm thiện nguyện ở nội thành Hà Nội, Bắc Ninh hay Vĩnh Phúc về hỗ trợ. Họ cũng giúp chúng tôi thu gom hài nhi tại các tỉnh mang về gửi tại nghĩa trang. Cảm ơn bạn đã sử dụng dịch vụ của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Giọng đọc cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Tất cả chúng tôi đều hy vọng, người đời khi nhìn thấy cảnh thương tâm này mà sinh lòng nhân đạo, đừng tước đi sự sống của những sinh linh bé nhỏ, ông Thảo nói. Cái tâm của nữ sinh lớp 12 theo chân một nữ sinh lớp 12 rong ruổi trên khắp đường phố Bắc Ninh trong đêm tối, tôi không khỏi xúc động trước việc làm và suy nghĩ của em. Cảm ơn bạn đã sử dụng giọng đọc nhân tạo của Viettel. Cảm ơn bạn đã sử dụng giọng đọc nhân tạo của Viettel. Đó là một cô gái nhỏ nhắn, nước da trắng, tên LTMT, sinh năm 2001, hiện đang là học sinh lớp 12 tại Bắc Ninh, với cái tâm trong trẻo và muốn làm việc thiện. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Nhắc đến cơ duyên khiến T gắn bó với một công việc đặc biệt này khi vẫn còn là một học sinh cấp 3, T. Bản quyền thuộc về Trung tâm Không gian mạng Viettel. Bảo đó là một định mệnh. Vào một buổi cuối tuần của hơn một năm trước, em có cơ hội được tham gia cùng với các anh chị trong nhóm thiện nguyện, theo chân các anh chị về hỗ trợ công việc chôn cất thai nhi tại nghĩa trang Đồi Cốc, tọa lạc tại thôn Bến Cốc, Thanh Xuân, Sóc Sơn, Hà Nội. Bản quyền thuộc về Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Khi đó, em hoàn toàn chưa biết về công việc này. Nhưng khi thấy các anh chị xúm vào, mỗi người một tay gỡ những bọc ni lông, loại bỏ rác, làm sạch cho những hài nhi, em cũng mạnh dạn, lấy một đôi găng tay cao su, đeo vào và bắt đầu hỗ trợ. Tiếng nói từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Ngay khi tiếp xúc với những hài nhi bé nhỏ, em bỗng cảm thấy như mình nghe được tiếng khóc rất đáng thương, mặc dù em biết những hài nhi này còn chưa kịp cất tiếng khóc chào đời. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói được phát triển bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Vậy là em bắt đầu muốn gắn bó với công việc này một cách thực sự, T. chia sẻ. Từ đó, T. tham gia hoạt động trong một câu lạc bộ thiện nguyện tại Bắc Ninh. Nhiệm vụ chính là đi đón các hài nhi xấu số tại các cơ sở y tế trên địa bàn. Bản quyền thuộc về Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Giọng đọc được nghiên cứu và phát triển bởi các kỹ sư Trung tâm Không gian mạng Viettel. Tối nào cũng vậy, bất kể thời tiết khô ráo hay mưa lạnh, T. vẫn đều đặn đến những cơ sở y tế. Chỉ sợ mình nghỉ một tối thì sẽ có hài nhi bị lọt, không được chôn cất tử tế mà tội nghiệp. Cảm ơn bạn đã sử dụng giọng đọc nhân tạo của Viettel. T. cho biết, nhóm chúng em thường chia người đi mỗi khu vực sẽ có 1-2 người phụ trách. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói được phát triển bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Hiện tại, em đang phụ trách tại Quế Võ và quanh thành phố Bắc Ninh. Hôm nào nhiều thì em nhận được hơn chục bé, đỉnh điểm, có tối, em đi cùng một chị nữa là em đưa về được 18 hài nhi. Giọng đọc cung cấp bởi Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Bình thường, nếu có người gọi, em sẽ tranh thủ đi đón ngay sau khi đi học về, mang xuống tủ bảo ôn ở Quế Võ rồi mới về nhà. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói được cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Nữ sinh lớp 12 không ngần ngại chia sẻ. Lúc em mới tham gia, cũng có nhiều người không biết, không hiểu, nói em điên, nói em dở, nhưng em không quan tâm lắm, vì việc em làm xuất phát từ cái tâm. Cảm ơn bạn đã sử dụng dịch vụ của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Thậm chí có người hỏi em đi làm việc này có tiền không, em sẵn sàng trả lời, lương thì chúng tôi cũng có, nhưng đó là lương tâm. Cảm ơn bạn đã tin tưởng sử dụng dịch vụ tổng hợp tiếng nói của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Còn nữa, người dân hiến đất mở rộng nghĩa trang cho hài nhi xấu số ông Nguyễn Văn Trượng, sinh năm 1962, trưởng thôn Đồi Cốc, Thanh Xuân, Sóc Sơn, Hà Nội, cho biết, nhóm của ông Thảo tự nguyện làm công việc này đã hơn chục năm, người dân trong thôn cũng rất ủng hộ việc làm vì lương tâm vì tình cảm này. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Nghĩa trang Bến Cốc trước đây là đất của gia đình bà Nhiệm, chị ông Thảo hiến cho. Sau này, người dân cảm nhận được việc làm ý nghĩa này, mỗi người góp một chút để mở rộng thêm diện tích, xây những ngôi nhà chung cho các hài nhi xấu số.
Dịch vụ tổng hợp tiếng nói được phát triển bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel, theo Cẩm Mịch, Đời sống và Pháp luật.